Ok, ở bài học này thì mình sẽ cùng các bạn đi tìm hiểu về cái cách đổi cái nền bầu trời của trong cái video như này nhá. Đó, ok, nó cũng hết sức là đơn giản thôi. Rồi. Ok nhá. Đầu tiên thì chúng ta sẽ vào cái cây like cho nó nhá. Vào cây like cho một cái video này. Rồi em fake nha. Cây like này. 1.2 cho video này nhá. Mình phải lấy video trước. Sau đó mình nhấp video vào. Thì lập tức là video sẽ bị mất hình như này nhá, nó sẽ còn được cái hình như này nhá. Khi đấy thì mình sẽ có được nhân vật nó xuất hiện như này nhá. Ok, đầu tiên chúng ta phải chọn cây like cho video đấy. Ok, chuyển về chế độ skin mate này, sau đó ta sẽ chỉnh tiếp là 3 chỉ số này nhá, để cho làm sao cho nó màu sắc nó tuyệt đối mình cảm thấy ưng ý nhất nhá. Sau đó mình lại về final result nhá. Trong cái final result này thì mình ở đây đi, mình sẽ ra đây, mình sẽ tạo một cái mask vào cái video này đi. Mình sẽ tạo cho nó một cái mask đi. Ok, mình tạo trước cho nó một cái mask như này nhá. Ok, khi mình tạo ra cái mask này đó, sau đó thì mình lại ra project, mình lại kéo cái video gốc nữa, được chưa? Mình lại kéo cái video gốc xuống nữa nhá. Ở đây ví dụ như video gốc thì mình đang cho là 221 rồi, thì ở đây mình phải cho lên 221 nha. Đó thì lập tức là sẽ rất được to như này nha. Mình ok, mình sẽ phải làm đây. Ok, mình tạm ướt video gốc nó xuống như này nha. Ok, tiếp theo là muốn người nó đậm hơn thì tao làm như sau nhá. Ta chỉnh cái này về đi, ta cho cái này về không đi. Đó thì điểm tiếp theo thì ta sẽ cho người ở đây đi, cái 13 14. Ok, cho cái này thành 13 này, cho cái này thành 14 này. Và tiếp theo nữa là mình sẽ cho thằng đây skin software lên 1 này. Ok, thì cho thằng thi lên 1 thì mình sẽ được một cái hình người nó sẽ đậm như này nhá. Ok. Ok, tiếp theo nữa thì là mình sẽ tạo cho nó thêm một nu nhá. Tạo thêm một cái nu object này. Trong cái nu object này thì bây giờ mình sẽ mở cái video này lên. Mình sẽ ấn vào đây. Mình sẽ chọn vào cái vị trí của hình người đây. Đây, mình sẽ bắt đầu cho nhân vật di chuyển tới đây đi. Từ cái nu này đi, mình sẽ di chuyển nó đi ra đây. Sau đó mình sẽ check motion cho cái video gốc này. Chờ mình sẽ check motion cho video gốc nha. Mình đây. Ở đây check motion này. Mình sẽ check motion vào video gốc này. Ấn vào checker 1 này. Ok, sau đó mình ấn apply này. Đó. Thì ở đây khi mình được cái video gốc này ấy, thì mình sẽ được hiện lên như này nhá. Ok, sau đó mình sẽ hiện ra như này nhá. Ok. Sau đó thì mình nhấp chọn cái video lúc đầu mà mình ấy đi, cái video lúc đầu mà mình chuyển xuống đầu tiên ấy, sau đó mình ấn edit gas này, được chưa? Sau đó mình chọn nu 1 này, được chưa? Sau đó mình chọn là apply motion này, lên nu 1 này, mình sẽ ấn ok này, được chưa? Mình sẽ ấn vào nu 1 thì nu 1 nó sẽ hiện lên như này nhá. Ok, sau đó thì cái video đầu tiên mình kéo xuống, mình ấn apply cho mình thôi, mình ấn ok cho mình đi. Thì lập tức là cái nu 1 của mình đây nó cũng sẽ được nó sẽ có các điểm motion chạy theo nhá. Đó, khi đấy thì mình sẽ thấy là cái điểm motion nó cũng sẽ chạy theo nha. Đây thì ở đây mình sẽ reset lại đi. Ok, sau khi đó thì mình sẽ nhấp vào cái sky nha. Ở trong cái mục sky này thì mình phải cho cái S này nó to ra. Ok, trong mục sky này thì ví dụ như này đi, trong mục sky này mình sẽ nhấp vào đây và mình ví dụ về điểm ban đầu đây, mình sẽ tạo cho sky một cái gọi là cái pen tool đi. Đó, mình phải vẽ một cái mask trong sky nha, mình phải tắt đi nha. Ok, mình phải tắt đi này. Thì cái bài tập này nó liên quan tổng hợp lại cũng khá là nhiều kiến thức nha. Ở đây mask đây thì bắt đầu là mình ấn hiện lên đi, thì cái mask nó chỉ được cần như này thôi. Khi đấy thì mình chẳng hạn mình sẽ tăng hệ cái feather của nó lên.
Đó thì khi đấy thì mình sẽ tăng cái feather của nó lên thì mình sẽ có được cái kiểu cái không khí nó sẽ bay lên như này nhá. Đây mà các bạn muốn nó cái kiểu mà chúng ta muốn nó không thay đổi ấy, thì chúng ta phải tạo các mask spare nha. Các mask spare ví dụ như trong trường hợp này đi thì mình có lẽ mình phải di chuyển nó bớt lên trên đây đi, vì cái mask spare này của mình thì mình cũng đang cho nó hơi quá, mình sẽ cho tầm lên đây về đây thôi, mình đang cho nó hơi quá, mình chỉ cần nghĩ tầm đến đây thôi. Đó, tạo ra cái không khí mà cái kiểu mà là nó quá xuống đây làm gì. Ok, nó tầm như này thôi. Thì ở đây nhá, cái mask spare dù mình ấn vào đây, mình chọn vào điểm đây là mình sẽ xuất phát này. Đến đây thì mọi người vẫn thấy nó ổn đúng không? Thì chúng ta sẽ ví dụ như đến đây đi, đến điểm đây chẳng hạn, đến cái điểm này thì mình lại phải thay đổi rồi, vì mình thấy nó xuống khá là gần. Đến cái điểm này thì ở đây đi mình sẽ lại phải nhấp vào mask spare này, mình sẽ chọn vào từng điểm một, được chưa? Mình sẽ phải thu lại nó nhỏ lại ít. Đó, mình sẽ phải thu nhỏ lại ít thì khi đấy thì nó mới trông nó mới được bình thường nhá. Ok, thì ở đây tiện đây thì bài học này mình sẽ ôn lại cả về phần mask cho các bạn luôn nha. Đó, lập tức chúng ta di chuyển như này nhá. Cái mask đầu tiên nó sẽ cố định như này, đến cái mask thứ hai nó vẫn được như này nhá. Đến tầm mask thứ 3 đây thì mình lại cũng lại phải thay đổi rồi, mình lại phải nhấp vào đây, mình lại phải di chuyển lên, được chưa? Mình sẽ lại phải di chuyển lên. Cái phần cây line này nó bao gồm rất nhiều kiến thức nha. Đó, khi đấy chúng ta sẽ lại về, ví dụ về đến đây thì mình lại phải thay đổi tiếp, được chưa? Mình lại phải thay đổi lại cái góc nhìn, cái bầu trời nha. Ok, thì khi đấy mình sẽ có được một video như này. Đó, cái hình người nó sẽ bay lên như này. Ok, bài học này hôm nay kết thúc tại đây thôi.